Kể từ khi Hun Sen ra đầu thú, việc trồng, chế biến và buôn bán thuốc phiện tại Tam Giác Vàng giảm mạnh. Hiện nay, thuốc phiện vẫn còn trồng tại Tam Giác Vàng nhưng sản lượng không còn nhiều. Với nỗ lực của chính phủ Thái Lan, Lào và Myanmar trong việc hỗ trợ người dân Tam Giác Vàng phát triển kinh tế, trong đó có việc chuyển đổi cây trồng sang trồng cây công nghiệp có giá trị kinh tế cao, người dân nơi đây đã dần bỏ thói quen trồng và chế biến cây thuốc phiện. Mặc dù vậy, Tam Giác Vàng vẫn ẩn chứa nhiều rủi ro bùng phát thành trung tâm trồng và chế biến thuốc phiện trở lại nếu không có sự quyết liệt của chính phủ ba nước Lào, Thái Lan, Myanmar và cộng đồng quốc tế. Hiện nay, Lâm Minh Hiển nổi lên như một ông vua mới của vùng Tam Giác Vàng, sinh năm 1945, mang hai dòng máu Trung Quốc và San. Trong cuộc cách mạng văn hóa của Trung Quốc năm 1960, Lâm Minh Hiển đã từ Vân Nam chuyển sang Miến Điện và tham gia thành lập Đảng Cộng sản Miến Điện và có những bước thành công đáng kể. Địa bàn hoạt động của Lâm Minh Hiển là Bang Hoa và San, khu vực Tam Giác Vàng, nhưng sau đó Đảng Cộng sản Miến Điện tan rã. Lâm Minh Hiển đã lãnh đạo lực lượng quân đội Liên minh Dân chủ Quốc gia Bang Hoa nổi dậy và đòi ly khai độc lập khỏi Miến Điện năm 1989. Sau đó Lâm Minh Hiển đã ký kết lệnh ngừng bắn với chính phủ, với điều kiện chính phủ cho phép những người cộng sản cũ được lập thái ấp, sản xuất buôn bán thuốc phiện, và sau đó được phép xây dựng đặc khu 4, hay còn gọi là Mông La, thành khu đánh bạc không thuốc phiện vào năm 1997. Chính quyền Miến Điện làm việc này để xoa dịu Lâm Minh Hiển, với đảm bảo hắn sẽ không cầm vũ khí chống lại chính quyền nữa. Mông La trở thành khu tự trị với đầy đủ vũ khí, quân đội riêng. Ngoài ra, Lâm Minh Hiển còn được nhượng bộ kinh doanh ngầm về việc buôn bán thuốc phiện. Mông La ngày nay được biết đến như nơi ăn chơi, cờ bạc, mại dâm nổi tiếng tại vùng giáp biên giữa Myanmar và Trung Quốc. Phạm vi hoạt động của Lâm Minh Hiển hết sức rộng lớn, trải dài từ miền Đông Miến Điện, Vân Nam, Lào, Campuchia và Việt Nam. Khác với Hun Sen, Lâm Minh Hiển hoạt động điều hành đường dây buôn bán ma túy một cách công khai. Tập đoàn ASEAN Wealthy của Lâm Minh Hiển được chính quyền quân Việt Miến Điện bao che và hợp tác làm ăn. Hiện nay, Lâm Minh Hiển được phong chức đại biểu của Đại hội chế định hiến pháp Miến Điện. Do đó, tập đoàn này vẫn ung dung ngoài vòng pháp luật trước sự bất lực của thế giới. Tam Giác Vàng ngày nay là khu vực rộng khoảng 380.000 km2, nằm giáp ranh biên giới giữa ba nước Miến Điện, Lào, Thái Lan với địa hình núi non hiểm trở. Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, diện tích trồng cây thuốc phiện tại Tam Giác Vàng đạt đỉnh điểm vào năm 1998. Khi đó, diện tích trồng đã đạt 130.000 ha. Đến năm 2006, diện tích giảm xuống còn 20.000 ha. Mấy năm gần đây, diện tích trồng cây thuốc phiện tại Tam Giác Vàng có nguy cơ tăng trở lại, khi diện tích trồng đã tăng gấp đôi vào năm 2010 và đang có xu hướng gia tăng nhanh trong những năm gần đây. Nguyên nhân một phần do bất ổn chính trị tại Miến Điện. Cũng theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, năm 2011, có 610 tấn ma túy trên tổng số 638 tấn ma túy sản xuất tại Tam Giác Vàng có nguồn gốc từ Miến Điện. Số còn lại sản xuất tại Lào và Thái Lan, với 90% diện tích trồng nằm trên lãnh thổ Miến Điện. Dân số hiện tại ở khu vực Tam Giác Vàng khoảng 1 triệu người, với hơn 3.000 thôn trại, gồm nhiều sắc tộc sinh sống. Tuy nhiên, với tình hình phức tạp và vô chính phủ như hiện nay, tất cả người dân đều không biết mình thuộc quốc tịch nào và tất cả đều có chung một nghề, đó là nghề trồng và chế biến thuốc phiện. Tại Miến Điện, thị trấn San được coi là trung tâm mua bán thuốc phiện của khu vực Tam Giác Vàng. Từ đây, thuốc phiện được giao dịch và chuyển đi khắp nơi trên thế giới bằng đủ phương tiện qua các con đường cửa ngõ như Thái Lan, Ấn Độ, Trung Quốc, Lào, Campuchia và Việt Nam. Theo báo cáo của Bộ Ngoại giao Mỹ tại Yangon, tiền bán thuốc phiện tại Tam Giác Vàng được các tay trùm ma túy sau khi rửa tiền đã đầu tư ngược lại để nuôi sống nền kinh tế của chế độ quân Việt Miến Điện trong suốt nhiều thập kỷ qua. Trong đó có việc năm 1989, La Tinh Hán dùng tiền buôn ma túy đã rửa dưới sự nâng đỡ của chính phủ để mở tập đoàn ASEAN World, kinh doanh đủ các ngành nghề từ buôn bán gỗ, vàng bạc, địa ốc và dầu khí với số vốn lên đến 600 triệu đô la. Tập đoàn này ngày nay vẫn đang được hưởng hầu hết các đặc quyền, đặc lợi của chính phủ quân Việt Miến Điện trên toàn lãnh thổ. Hiện chiếm 15% tổng vốn đầu tư của nước này.
Ngay cả Hun Sen sau khi từ bỏ tham vọng quay trở về với chế độ quân phiệt Miến Điện cũng được hưởng rất nhiều đặc quyền của chính phủ này, với nhiều cơ sở làm ăn, trong đó có công ty vận chuyển Ulsan Brothers với hệ thống xe buýt nối Rangoon với Mandalay. Mặc dù chính phủ quân phiệt Miến Điện luôn từ chối việc tham gia trồng cũng như buôn bán thuốc phiện hoặc bảo kê cho các ông trùm buôn bán thuốc phiện, nhưng thực sự một thế giới ngầm phía sau đó là sự tiếp tay nâng đỡ cho các tổ chức này, đổi lại sự trung thành, phục tùng và cung cấp nguồn tài chính đen sau khi đã rửa tiền. Ước tính lợi nhuận từ việc sản xuất buôn bán ma túy một năm tại Tam Giác Vàng bằng 1/3 GDP của Miến Điện. Con số này thực sự là rất lớn. Tam Giác Vàng mỗi năm sản xuất khoảng 3.000 tấn, chiếm 50% lượng cung cấp ma túy toàn thế giới. Trước đây, việc vận chuyển ma túy thường từ Miến Điện qua các nước như Lào, Thái Lan, Trung Quốc, Campuchia và Việt Nam. Nhưng nay bọn buôn lậu ma túy đã chuyển hướng qua Ấn Độ, Pakistan, chạy dọc theo các con đường mòn và khu rừng già dọc theo dãy Himalaya. Rất khó để các lực lượng chức năng kiểm soát. Theo điều tra của các tổ chức quốc tế, lượng sản xuất thuốc phiện tại Miến Điện những năm gần đây tăng 10% qua từng năm. Việc này có sự tham gia của các tổ chức người San, người Hoa tại khu vực Tam Giác Vàng, các viên chức quân đội Miến Điện. Ngoài ra còn có chính quyền của một số tiểu bang miền đông của Ấn Độ. Mặc dù chính phủ Miến Điện luôn cam kết và cố gắng kiểm soát việc trồng và chế biến thuốc phiện, nhưng đó chỉ là bề nổi trong quá trình hạn chế thuốc phiện từ Tam Giác Vàng. Sự đầu hàng của Hun Sen được coi là thành tựu lớn trong việc chống trồng và sản xuất cây thuốc phiện tại Tam Giác Vàng. Nhưng sự thiếu tâm huyết, nạn tham nhũng cũng như sự bất ổn chính trị mới là nguyên nhân chủ yếu dẫn tới nạn trồng và chế biến thuốc phiện tại Miến Điện vẫn luôn hoành hành không biết bao giờ dứt. Thêm vào đó là cuộc sống dưới mức nghèo khổ của người dân khu vực Tam Giác Vàng đẩy họ vào vòng xoáy của sự thao túng của các ông trùm ma túy. Do tình hình chính trị luôn bất ổn nên các băng nhóm tội phạm ma túy, các nhóm vũ trang và lực lượng phiến quân luôn có đất để hoành hành. Việc trồng và chế biến cây thuốc phiện luôn nằm trong tay những tổ chức này. Chúng luôn xem trồng, chế biến và buôn bán ma túy là phương pháp kiếm tiền để phát triển lực lượng cũng như kiểm soát người dân. Không chỉ vậy, nạn cướp bóc, tống tiền, giết người cũng là hệ quả của việc bất ổn và vô chính phủ của khu vực Tam Giác Vàng gây ra. Bên cạnh đó cũng phải nhắc lại đó là nạn tham nhũng liên quan đến ma túy trong chính quyền và quân đội, cũng như sự hỗ trợ của chính phủ đối với người dân bỏ cây thuốc phiện chưa đạt hiệu quả cao, khiến việc kiểm soát ma túy tại Miến Điện gặp nhiều khó khăn. Chỉ có hòa bình, ổn định mới là điều kiện để phát triển kinh tế và cải thiện đời sống của người dân và đưa khu vực Tam Giác Vàng thoát khỏi vòng xoáy ma túy. Hệ lụy của lịch sử cũng là thứ mà toàn bộ chính quyền Miến Điện phải cố gắng xóa bỏ, với điều kiện có một chính phủ trong sạch, tâm huyết. Còn nếu vòng xoáy chính trị mãi bất ổn như mấy thập kỷ qua, thì việc xóa bỏ cây thuốc phiện tại khu vực Tam Giác Vàng mãi khó khăn. Tất cả những gì chúng ta biết được chỉ là bề nổi của thế lực ngầm chính trị tại Miến Điện. Các ông trùm cũng chỉ là quân cờ trên bàn cờ chính trị mà thôi.